Ô gặp gỡ nó. Ô gặp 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 Ô bây giờ yên mất lần này ai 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 ai

điều gì lão mổ hãi, xin người điên tôi, rồi bị tù. Điều gì lão mổ hãi, có doanh nghiệp kinh doanh, kiểu như thế, nhắm mắt vu. Cùng Lâm Trịnh Vũ, điều gì lão mổ. Lần này, anh nói điều gì lão không dạy con gái nói ăn chó, lùn thấp, dạy con nói chuyện. Điều gì lão mổ điều gì, thật sự có bệnh tâm thần, đồ ngốc, điều gì 我教屋企人搵搵口供喎，原來哎呀錄低先。我都唔知呢啲係咪真係警察嚟嘅，定電影行業嘅警務人員？

你哋真係有精神病啊！屌你老母警察喎、啊，屌你老母警察都係屌你老母勒索恐嚇勒索人嘅幫啲人，屌你老母湊喺貪污貪癮度貪心都貪癮度，屌你老母，台底交易啊！屌你老母湊喺洗黑錢嗰只啊，陀捻住支槍喎，屌你老母湊喺扮嘢。

ngay hôm cho tôi đã gặp một người đàn ông tên là ông Nguyễn Văn Tùng. Ông ấy là một người Hãy subscribe cho kênh Ghiền đánh nhau cái gì đấy, truyền hình cũng đánh nhau, thay thay luôn, coi cái giờ nửa đêm. Tiền Tiểu mà vu đồi Tiểu li lụm mày, thô heo, rồi rồi điểm gì vu à, vào

头先見到你啊，同我差佬我傾偈啊，風走咗去是是有啊，轉頭。我幾時同佢啲差佬傾偈啊？我唔係同佢傾偈傻。頭先係咪有差佬嚟啊？幾多點啊？而家放下晝㗎。嗯，得啦，唔好煩住啦。唔知邊個煩邊個啦？而家風話唔翻嚟啊！你知唔知我仔啦、啊，又硬頸又散。唔係啊，係咪你跟先？你個仔有咩事？吓、啊？ 屌你老母走啦！食屎狗！喂，系咪你真啊？而家峰有事，你摸向我度得得我大。